Sự tái hợp của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân sau 7 năm được người hâm mộ coi như chuyện cổ tích có thật, nhưng thực chất đó chỉ là vấn đề về chỉ số hiệu suất, KPI, của ngành giải trí. 7 năm mơ ước, Singyue, tan vỡ, thực tế còn khắc nghiệt hơn cả kịch bản. Người hâm mộ cặp đôi này đang theo đuổi KPI chứ không phải tình yêu. Từ Công chúa sứ giả đến Huyền thoại Hao Lan, giá trị thương mại của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân tăng vọt với những con số quảng cáo ấn tượng, nhưng những bức ảnh chụp trộm uống trà sữa và những tuyên bố giả tạo đã phá tan mọi ảo tưởng. Sự thật của ngành giải trí là xuất hiện cùng nhau đồng nghĩa với lượt xem, sự say mê thuộc về vốn, còn tình cảm chân thật, đó chỉ là những con số trên bản báo cáo. Tôi nghĩ làn sóng thực tế còn kịch tính hơn cả kịch bản này đang xảy ra với người hâm mộ cặp đôi Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân, chứ không phải những người trong cuộc. Họ tái hợp sau 7 năm để vực dậy sự nghiệp, trong khi chúng ta, một đám người lớn, đang lên cơn đau tim trên mạng, giống như những nhà đầu tư chứng khoán trung niên có cổ phiếu bị hủy niêm yết, đập phá điện thoại. Vậy là tôi đã theo đuổi tương lai thương mại suốt 7 năm. Hãy cùng nhìn lại dòng thời gian. Princess Asian phát sóng năm 2017 và những mầm mống của khoảnh khắc Singyue vẫn đang được gieo trồng. Thông tin từ Cục Quản lý Phát thanh và Truyền hình Nhà nước và biểu đồ tỷ lệ người xem của đài truyền hình Hồ Nam năm đó đã xác nhận đây là một bộ phim ăn khách mùa hè hàng đầu. Khi đó, các bình luận đều xoay quanh việc Singyue bị mắc kẹt và một người bạn làm PR của tôi đã dùng ảnh chụp từ phim làm hình nền điện thoại suốt 3 năm. Chơi, nếu ai dám nói Lin Tang Jin không đẹp trai, cô ấy sẽ tranh luận với họ đến 2 giờ sáng. Và nói về The Legend of Jin, phim ra mắt vào ngày 18 tháng 3 năm 2024 và kết thúc vào đầu tháng 5, số liệu đã nói lên tất cả, nó phá kỷ lục trên Maoyan và xếp hạng độ phổ biến chính thức của Tencent Video liên tục tăng. 3 hợp đồng quảng cáo cho các thương hiệu xa xỉ cao cấp của Triệu Lệ Dĩnh được lên kế hoạch hoàn hảo, được công bố liên tiếp từ tháng 3 đến tháng 6, với các cụm từ vẻ đẹp phương Đông và người phụ nữ kiên cường xuất hiện với tần suất đáng báo động trong các thông cáo báo chí của các thương hiệu. Còn về Lâm Cầu Tân, anh ấy đã có được hợp đồng quảng cáo thời trang nam cao cấp quốc tế đầu tiên, với các phương tiện truyền thông tài chính khẳng định rõ ràng rằng họ bị thu hút bởi vụ bê bối bị phanh phui và sự nổi tiếng kết hợp của cặp đôi trên màn ảnh. Bạn thấy đấy, khoảnh khắc Hạ Cầu Tân và Lâm Cầu Tân về cơ bản chỉ là những con số trên bảng ngân sách. Thành thật mà nói, lúc đầu tôi khá lãng mạn. Một người trong đoàn làm phim tiết lộ rằng Triệu Lệ Dĩnh đã nói trong buổi tuyển chọn phải là Lâm Cầu Tân, điều này đã làm tôi cảm động. Tôi nghĩ người phụ nữ này khá nam tính, rất trung thủy. Nhưng rồi, ngay khi người hâm mộ cặp đôi này coi đó là bằng chứng của tình yêu đích thực, các tay săn ảnh đã chụp được hình ảnh Lâm Cầu Tân và Thạch Ngai Di bên nhau vào tháng 4. Bức ảnh họ cầm trà sữa rõ hơn cả chứng minh thư của tôi, thậm chí có thể đếm được cả logo trên ống hút. Các fan của cặp đôi này lập tức chết lặng, sự trớ trêu thật rõ ràng. Một mặt, trên màn ảnh là ánh nhìn trìu mến giữa hai người, nhạc nền là bài Tôi còn trẻ, tuổi trẻ của tôi đã bị lãng phí. Mặt khác, ngoài đời thực, người đàn ông này lại đi giao đồ uống cho những người phụ nữ khác, vẻ ngoài thoải mái đến nỗi ngay cả khẩu trang cũng không che giấu được. Cư dân mạng ghép các ảnh chụp màn hình lại với nhau và đăng tải kèm chú thích, trong phim anh là cả đời tôi, ngoài đời thực, anh là người giao hàng cho cô ấy. Tôi chỉ tự hỏi, chúng ta đang ghép đôi, ai vậy? Và cú sốc tàn nhẫn nhất đến khi đội ngũ của Triệu Lệ Dĩnh đưa ra tuyên bố thứ hai vào tháng 5. Hồi tháng 4, họ phủ nhận tin đồn, sống chung và quan hệ tình cảm, và mọi người đều nghĩ đó chỉ là cách để tạo cơ hội cho sự đồn đoán. Sau đó, cặp đôi này phá kỷ lục doanh số bán hàng với bộ ảnh bìa chung và thương hiệu vô cùng vui mừng. Nhưng rồi, vào tháng 5, họ đưa ra một tuyên bố thứ hai và nó cực kỳ thẳng thừng, đó là hàng giả, đừng gửi chúng đi, đừng lan truyền tin đồn. Chẳng phải đó là một sự trùng hợp ngẫu nhiên sao? Họ đã vắt kiệt gần như toàn bộ giá trị thương mại và thái độ của họ ngay lập tức trở nên cứng rắn hơn. Tôi có một người bạn làm trong lĩnh vực phân phối tạp chí. Trong một buổi uống rượu, anh ấy kể với tôi rằng bìa đôi này bán chạy đến mức phải in lại. Nhóm bán hàng đã gửi phong bì đỏ nhiều lần và nhóm biên tập vô cùng vui mừng. Thương hiệu đã tổ chức một cuộc họp tổng kết và kết luận của họ vô cùng thực tế. 0,5 giây xuất hiện cùng nhau trên màn hình, 1,5 giây giao tiếp bằng mắt và tỷ lệ chuyển đổi thương mại điện tử đã tăng 18%. Họ thậm chí không buồn nói về cảm xúc chân thật, tất cả chỉ xoay quanh phân tích đối tượng mục tiêu, lộ trình chuyển đổi và giá trị cảm xúc. Đây là logic ngầm của ngành công nghiệp giải trí hiện nay. Ghép đôi, CP là một cách kinh doanh tốt. Ai thể hiện cảm xúc chân thật trước sẽ mất tiền. Và người hâm mộ cũng khá thực tế. Một công ty dữ liệu đã tạo ra hồ sơ người hâm mộ cho thấy khoảng hơn 70% khán giả chính của Huyền thoại Hao Lan là những người hâm mộ đã theo dõi bộ phim từ Điệp viên công chúa năm 2017 và hầu hết đều trên 25 tuổi. Nói tóm lại, họ là kiểu người hiện đang bị gia đình thúc ép kết hôn. Ban ngày, sếp hỏi con có người yêu chưa? Ban đêm bố mẹ lại hỏi con đã nghĩ đến chuyện sinh con chưa?
tâm trí họ rối bời. Vì vậy, khi xem hai người này trên màn ảnh, họ gần như ước mình có thể kết hôn hộ họ. Về mặt tâm lý, điều này được gọi là sự chuyển dịch. Nói thẳng ra, cuộc sống quá khó khăn, bạn cần hai người để hẹn hò hộ mình. Sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh đã thăng tiến không ngừng kể từ khi ly hôn. Danh tiếng của Lâm Ân Tâm trước đây từng lên xuống thất thường, nhưng anh đã xoay chuyển tình thế với huyền thoại Hao Lan. Các fan của CP đang tính toán rất kỹ. Nếu hai người này thực sự đến với nhau, đó sẽ là một câu chuyện cổ tích có thật, và ngay cả một người nghiện công việc như tôi cũng sẽ được toại nguyện. Ngay khi sự phấn khích ban đầu bắt đầu dâng cao từ những bộ lọc giống hệt nhau, áo hoodie đồng bộ, địa chỉ IP ở Hà Bắc và lịch trình được cho là trùng khớp, những bức ảnh paparazzi chụp họ cùng nhau đã dập tắt thực tế. Hashtag này mất 20.000 người theo dõi đêm đó, và phân tích dữ liệu cho thấy thị trường chứng khoán sụp đổ. Tôi đã dành cả đêm để lướt qua các bình luận, và bình luận đau lòng nhất là hóa ra tôi đang ghép đôi chỉ số KPI chứ không phải tình yêu. Nhà báo kỳ cựu Lý Hưng Văn từng nói trong một cuộc phỏng vấn rất lịch sự, các cặp đôi nổi tiếng lâu dài, ổn định là một nguồn tài nguyên khan hiếm. Nói một cách đơn giản, các cặp đôi lâu năm giống như một mỏ khoáng sản quý hiếm, một khi cạn kiệt, nó sẽ sụp đổ. Hãy nhìn vào trường hợp này nọ, từ cặp đôi quốc dân đến xóa bài đăng Weibo lẫn nhau, chỉ trong một chủ đề thịnh hành, người hâm mộ đã khóc lóc và đe dọa rời bỏ ngành giải trí, trong khi các nhà đầu tư cập nhật báo cáo của họ, mục tiêu quý đã đạt được. Triệu Lệ Dĩnh hiện đang quay bộ phim truyền hình mới, 3 chữ, tên dự án cần được Cục Quản lý Phát thanh và Truyền hình Nhà nước phê duyệt. Những bức ảnh rò rỉ từ phim trường cho thấy cô ấy rất vui vẻ, trang điểm và làm tóc cẩn thận, rõ ràng đang hướng tới một bộ phim được giới phê bình đánh giá cao. Trong khi đó, Lâm Cầu Tân đang quay một bộ phim cổ trang ở Hành Điền. Theo các báo cáo truyền thông, anh ấy đã được chụp ảnh đang trò chuyện và đùa giỡn với các diễn viên quần chúng trên phim trường vào cuối tháng 4, dường như đã trở lại làm việc. Vị trí trên Weibo của họ cách nhau hơn 1.000 cây số, và tất cả các hợp tác thương mại của họ đều là xuất hiện riêng lẻ. Trang web chính thức của một thương hiệu xa xỉ đã lặng lẽ thay thế poster chung của họ bằng banner riêng. Rồi hãy nhìn vào các chủ đề siêu hot về cặp đôi này, không khí thật kỳ lạ. Bài đăng được ghim là ảnh chụp màn hình từ cảnh hậu trường của Công chúa Điệp Viên 8 năm trước, với những bình luận như hôn nhau đi và cưới ngay đi. Thực sự là một khoảnh khắc ngọt ngào vượt thời gian. Thậm chí có người còn biên tập một video dài 10 phút về ánh nhìn 8 năm của Sing Hye, phóng to từng ánh mắt với tốc độ 0,25x như thể sợ bỏ lỡ bất kỳ cảm xúc chân thật nào trong mắt họ. Trong khi đó, chính các ngôi sao có thể còn không nhìn thấy số bước đi của nhau trên WeChat. Nói thẳng ra, có một sự hiểu ngầm trong ngành giải trí về việc ghép đôi các cặp đôi ngoài đời thực. Bạn giúp tôi bán chương trình và tôi sẽ tiếp tục giúp bạn giải trí cho đến khi thời gian quảng bá kết thúc. Một khi dữ liệu cạn kiệt, giấc mơ cũng kết thúc. Nếu người hâm mộ coi hình tượng đã được xây dựng như một giấy chứng nhận kết hôn, về cơ bản họ đang làm việc miễn phí để kiếm tiền. Một người trong ngành đã tiết lộ cho tôi một chi tiết khá rùng rợn. Trong một cuộc họp về thương hiệu, ai đó đã tiến hành một phân tích mức độ dễ bị tổn thương của dư luận, phân loại việc lộ mối quan hệ tin tức tiêu cực và tin đồn ngoài màn ảnh thành 3 mức độ rủi ro. Rủi ro đối với các cặp đôi ngoài đời thực được nêu rất thẳng thừng, lợi ích ngắn hạn về mặt quảng bá, nhưng tổn thất dài hạn đối với hình ảnh thương hiệu. Ý nghĩa ngầm là, việc ghép đôi các thần tượng thì không sao, nhưng một cặp đôi ngoài đời thực lại là vấn đề. Chẳng phải đó là một logic méo mó sao? Xét cho cùng, người nổi tiếng cũng là nhân viên. Việc ghép đôi các thần tượng là một phần trong chỉ tiêu hiệu suất công việc, KPI, của họ. Việc tạo ra những khoảnh khắc ngọt ngào nhằm mục đích khiến bạn xem chương trình nhiều lần hơn, muốn xem thường xuyên hơn và mua nhiều sản phẩm hợp tác hơn. Trong thời gian quảng bá, tương tác trên Weibo, nhắc đến trên các chương trình giải trí và xuất hiện trên thảm đỏ đều là những điều khoản trong hợp đồng. Mọi người có thể có tình yêu nơi công sở trong giờ làm việc, rồi về nhà sau giờ làm. Bạn đang bị cuốn theo cảm xúc bên ngoài màn hình, trong khi các nhà đầu tư đang đếm lợi nhuận trên các báo cáo. Tôi không nói rằng mọi người nên ngừng ghép đôi bất kỳ thần tượng nào. Về bản chất, ghép đôi chỉ là cách tự tạo cho mình một liều thuốc an thần rẻ tiền. Nếu công việc hoặc mối quan hệ đang gặp trục trặc, xem một vài đoạn phim ngắn có thể sưởi ấm trái tim bạn, và điều đó không có gì sai cả. Bản thân tôi đôi khi cũng xem lại cảnh trong phim Princess Asian vào đêm khuya, cảnh họ gặp lại nhau trên hồ đóng băng. Khi Triệu Lệ Dĩnh ngước nhìn và Lâm Cầu Tân nói, anh ở đây, không khỏi khiến tim bạn xao xuyến. Vấn đề là, chúng ta cần phải rõ ràng về những ưu tiên của mình. Phía bên kia màn hình là một dự án, một thương hiệu, một loạt các con số kinh doanh, chứ không phải cặp đôi trẻ ở tầng dưới con hẻm nhà bạn. Bạn có thể cảm thấy tiếc cho ánh mắt giao nhau của họ, nhưng đừng đau lòng vì những tin đồn. Nếu nói về tổn thất, người hâm mộ mất đi sự đầu tư về mặt cảm xúc, trong khi các thương hiệu lại thu được dòng tiền. Vì vậy, bây giờ, khi tôi theo dõi các cặp đôi ngoài đời thực, tôi chỉ chú ý đến 3 điều: ngày phát sóng, danh sách hợp đồng quảng cáo và số lượng tuyên bố.
Ngày phát sóng quyết định, giai đoạn ngọt ngào, danh sách hợp đồng quảng cáo quyết định số tiền thu được từ quảng cáo và số lượt tuyên bố về cơ bản là thước đo thái độ của cả hai phía. Một tuyên bố mơ hồ thực chất là để bạn tiếp tục hy vọng, hai tuyên bố rõ ràng là để ngăn bạn tiếp tục ghép đôi họ và ảnh hưởng đến sự nghiệp sâu lâu trong tương lai của họ. Lần này, lời phủ nhận thứ hai từ phía Triệu Lệ Dĩnh dường như khá đáng tin cậy. Nếu thực sự muốn một mối quan hệ lâu dài, bạn sẽ không vội vàng làm rõ mọi chuyện như vậy. Nếu họ đã nói với bạn đó là giả mà bạn vẫn cứ khăng khăng tưởng tượng ra một câu chuyện ẩn giấu nào đó thì bạn chỉ đang tự chuốc lấy rắc rối thôi. Lâm Cầu Tân không nói nhiều, vẫn giữ phong cách giả vờ như không có chuyện gì, bề ngoài không phủ nhận gì, nhưng thực chất vẫn tiếp tục công việc và mối quan hệ của mình như bình thường, giữ nhịp sống hoàn hảo. Nói thẳng ra, việc ghép đôi các nhân vật thật sự rất thú vị, nhưng đừng coi việc dùng ốp điện thoại giống nhau hay lịch trình trùng khớp là bằng chứng đính hôn. Trong phim, đó là câu chuyện về tình yêu và mất mát. Ngoài đời, mỗi người chỉ đang làm việc của riêng mình. Lần tới khi một đoàn làm phim thông báo tái hợp dàn diễn viên gốc hay quảng bá nhóm, hãy xem xét trước ai bỏ túi tiền quảng cáo, ai được lợi từ sự chú ý và ai có thêm người theo dõi. Khi đã hiểu rõ tất cả những điều đó, thì hãy quyết định xem có nên bình luận hôn nhau hay không. Bạn có thể mua ốp lưng điện thoại mới, sao chép và dán sao kê và bật bộ lọc mãi mãi, nhưng số dư tài khoản ngân hàng của bạn thì không biết nói dối. Tóm lại, việc ghép đôi các cặp đôi chỉ là để cho vui, đừng coi sự nhiệt tình của bạn dành cho họ là nghĩa vụ của họ. Nếu bạn thực sự muốn thấy một câu chuyện tình yêu bền vững, hãy nhìn vào người mua bữa sáng cho bạn mỗi ngày, điều đó đáng tin cậy hơn bất kỳ tấm áp phích phải có nào.